Bơ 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 cô. Nghịch quá vậy hả con? Quá rồi con, cô ơi, cô. Cô. Bơ. Bơ. Cô. Cô thì rất khó nhìn được cái sự đẹp của cô. Hai chữ thư á, nhìn cái bộ lông nhìn thế. Đây là cho mọi người dễ hình dung nhất là Shizu màu đen và có cái màu phổ thông nhất. Đây là hai bé Shizu, là hai màu của dòng Shizu. Copper. Bé Bơ là màu